Xin chào tất cả mọi người, lại là tụi mình On The Mars đây. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với những chuyến đi của tụi mình. Hiện tại thì tụi mình đang có mặt tại cổ trấn Lệ Giang, một trong những cổ trấn cực kỳ nổi tiếng tại Vân Nam, Trung Quốc. Và như đã chia sẻ trong các vlog trước, thì từ Shangri-La tụi mình đã di chuyển bằng xe khách trở lại Lệ Giang. Tuy nhiên là tụi mình chỉ ở lại đây một đêm thôi. Sau đó sáng hôm sau lại tiếp tục hành trình đến Bảo Sơn, Thạch Đầu Thành luôn. Lý do cho việc di chuyển vòng vèo này là vì không có tuyến đường trực tiếp nào từ Shangri-La đến Bảo Sơn cả. Và sau khi khám phá Bảo Sơn một đêm xong, tụi mình đã quay trở lại Lệ Giang và dành thêm 3 ngày nữa để khám phá trọn vẹn vẻ đẹp của cổ trấn này. Mà tụi mình lựa chọn đi xe khách từ Shangri-La tới Lệ Giang thay vì tàu cao tốc là vì các ga tàu cao tốc đều nằm cách xa cổ trấn. Thế nên là nếu xét về tổng thời gian di chuyển thì cũng không ít hơn xe khách là mấy. Mà trong khi đó thì xe khách lại đưa đón gần cổ trấn luôn, và giá thì chỉ có 49 tệ một người mà thôi. Chuyến xe khách từ Shangri-La của tụi mình khởi hành lúc 11 giờ sáng và đến quảng trường cổng Bắc của thành cổ Lệ Giang vào khoảng 1 đến 2 giờ chiều. Vậy nên là hôm đó tụi mình có trọn vẹn buổi chiều và tối, cùng với một chút thời gian vào sáng sớm hôm sau trước khi lên đường đi Bảo Sơn để tranh thủ dạo quanh Lệ Giang. Khách sạn của tụi mình ở Lệ Giang thì chỉ cách cổng Bắc khoảng 500 mét thôi, lại nằm ngay mặt đường lớn luôn. Thế nên là không phải vất vả kéo vali trên những con phố lát đá, một đặc trưng của các cổ trấn ở Trung Quốc. Tuy nhiên là có một điểm trừ nhỏ là khách sạn hơi xa quảng trường trung tâm của phố cổ. Nếu mà đi bộ thì sẽ mất khoảng tầm 15 đến 20 phút. Nhưng mà bù lại thì vừa bước ra khỏi khách sạn là đã thấy không khí của khu phía Bắc cổ trấn rồi. Coi như tiện cả đôi đường, vừa đi vừa ngắm cảnh. Và cũng nhờ vậy mà tụi mình mới khám phá được những con phố vừa đẹp và lại vừa vắng người nữa. Nói đến Lệ Giang thì khéo ở đây nhiều bạn còn biết rõ hơn cả tụi mình nữa ấy chứ. Thế nên là nếu mà trong quá trình giới thiệu về thành phố này tụi mình có gì sai sót, mong mọi người bỏ qua và góp ý giúp tụi mình nhé. Thành cổ Lệ Giang thì là trung tâm du lịch của thành phố Lệ Giang, một thành phố địa cấp thị nằm ở phía tây bắc của tỉnh Vân Nam. Và trong quá trình tìm hiểu thì tụi mình thấy thành cổ này còn có một tên gọi khác, đó là thành cổ Đại Nghiên. Trước khi đến Lệ Giang thì tụi mình đã nghĩ là thành cổ này sẽ đông khủng khiếp, vì đây cũng là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất nhì của Trung Quốc mà. Và đúng là như vậy thật. Khi tụi mình đi vào tới quảng trường trung tâm cổ trấn thì lập tức bị choáng, vì toàn người là người. Tụi mình đã phải nhanh chóng tìm đường thoát ra khỏi đám đông luôn. Và không hiểu thế nào mà tụi mình lại tình cờ đi ra tới một khu phố ẩm thực rất náo nhiệt. Khi mà mở bản đồ ra xem thì tụi mình mới biết đây là khu chợ Trung Nghĩa, nằm ở phía cửa nam của cổ trấn. Nhìn thấy khu phố ẩm thực là bụng tụi mình réo inh ngỏi luôn ấy. Đi dạo một lượt, tụi mình thấy các quầy hàng ở đây bày bán đủ loại đặc sản Vân Nam hấp dẫn như là nấm rừng xào, cơm rang, phở chiên, thịt xiên nướng, canh gà hầm nấm, vân vân. Thậm chí còn có cả những gian hàng bán gỏi đâm tiêu kiểu Thái nữa này. Nhưng mà ở đây người ta làm gỏi với cả mấy thứ nguyên liệu lạ lắm, kiểu như là có cả da cá rồi trứng bắc thảo nữa. Giá cả ở đây thì dao động từ 15 đến 40 tệ cho một món. Lại còn có cả khu vực kê bàn ghế cho khách ngồi ăn tại chỗ nữa. Không khí thì phải nói là siêu nhộn nhịp. Đương nhiên là tụi mình cũng phải làm ngay vài món để lấp đầy cái bụng đang đói meo từ trưa đến giờ rồi. Buổi chiều ngày hôm trước, Lệ Giang vẫn còn đông đúc đến đáng sợ, nhưng mà sáng hôm sau lại khoác lên mình một vẻ yên bình hoàn toàn khác. Chuyến xe đi Bảo Sơn Thạch Đầu Thành của tụi mình khởi hành lúc 9 rưỡi, thế nên tụi mình đã dậy từ 6-7 giờ sáng để xem không khí buổi sáng ở đây như thế nào. Bước đi trên những con đường đá gồ ghề, ngắm nhìn hai bên là những ngôi nhà truyền thống với cửa gỗ đỏ và mái ngói uốn cong nằm im lìm. Tụi mình dường như đã quên hẳn cái cảnh chiều hôm qua, những con phố này đã chật ních người đến như thế nào. Như cái chỗ chú gấu ngồi đọc sách này nè, hôm qua làm gì có chuyện mà tụi mình ngồi thoải mái được như vậy đâu. Còn đây là cây cầu có tên là Đại Thạch. Cây cầu này có từ thời nhà Minh, được xây dựng hoàn toàn bằng đá, bắc ngang qua con kênh nhỏ xinh xinh chảy giữa phố cổ. Hai bên kênh thì hoa người ta xếp đủ loại, đủ màu sắc sặc sỡ luôn á. Nước kênh thì trong vắt, còn mấy bông hoa thì rực rỡ, tràn đầy sức sống. Cái sự bình yên này làm cho mấy tiếng buổi sáng trôi qua nhanh hơn tụi mình nghĩ nhiều. Quay trở lại sau một đêm ở Bảo Sơn Thạch Đầu Thành, chuyến xe tải 5 tiếng về tới Lệ Giang cũng là lúc trời tối rồi. Tụi mình ghé luôn vào một quán bún gà đen nằm ở đối diện khách sạn để ăn cho nhanh rồi còn nghỉ ngơi. Cứ nghĩ là sẽ chẳng có gì đặc sắc cả, nhưng mà mì và gà đen của quán thực sự rất hợp khẩu vị của tụi mình. Giá thì chỉ có 10 mấy tệ mà thôi. Xứng đáng trở thành quán ruột trong mấy ngày ở Lệ Giang của tụi mình luôn.
Thu vào ăn đi. Chị ăn đây. Qua ngày hôm sau, tụi mình chính thức bắt đầu khám phá cổ trấn Lệ Giang này. Lịch trình ngày hôm nay thì thực ra thì cũng không có lịch trình cụ thể nào cả. Xem dự báo thời tiết thì mấy ngày tới trời âm u, thế nên tụi mình cũng không muốn đi quá nhiều, mà chỉ dành thời gian loanh quanh ở mấy cổ trấn mà thôi. Hôm nay sẽ là cổ trấn Lệ Giang, còn mai thì sẽ là cổ trấn Thúc Hà và Bạch Sa. Hôm nay trời khá là âm u và có chút mưa nữa, mà Lệ Giang thì vốn có khá nhiều tông màu tối, thế nên khi không có nắng trông nó buồn hẳn đi á. Nhiệt độ hôm nay còn giảm sâu nữa, thế nên là tụi mình phải khoác thêm áo khoác dày cho đỡ lạnh. Về lịch sử của thành cổ Lệ Giang này thì nó vốn là vương quốc bí ẩn của nền văn hóa dân tộc Nạp Tây, có tuổi đời lên tới hơn 800 năm lận. Nó được xây dựng vào cuối thời nhà Tống và đầu thời nhà Nguyên, tức là cuối thế kỷ thứ 13, bởi tổ tiên của gia tộc họ Mộc, một gia tộc người Nạp Tây. Và dưới sự trị vì của gia tộc họ Mộc thì Lệ Giang đã phát triển thành một trung tâm cực kỳ quan trọng trên con đường Trà Mã cổ đạo, một con đường giao thương sánh ngang với con đường tơ lụa ở phía tây nam của Trung Quốc. Lúc này thì tụi mình đang di chuyển để tới núi Sư Tử nằm ở phía tây của cổ trấn. Đoạn này thì chưa có tới nơi đâu, nhưng tụi mình phát hiện ra một con ngõ có cây hoa anh đào đang nở đẹp lắm. Những cành hoa trắng rủ trên bức tường trắng và mái ngói xám đầy nghệ thuật. Đấy là hoa còn chưa nở 100% đó, chứ nó mà nở trắng cành rồi bông chi chít nữa thì tuyệt đỉnh luôn. Nhìn nghệ chưa này, khách sạn cạnh đó họ còn cắm cả bình hoa từ một cành anh đào nữa. Nhìn kỹ những bông hoa anh đào này, cánh cứ bé bé và mỏng manh nhưng mà thực sự rất là xinh. Sau khi leo vài con dốc, phải nói là cũng tốn khá sức, thì tụi mình cũng lên tới cổng vào núi Sư Tử. Nếu mà dễ hình dung thì đây giống như một công viên nhỏ nằm ngay trong lòng cổ trấn. Vé vào cửa là 35 tệ nha. Vừa bước chân vào bên trong là tụi mình đã thấy ngay rất nhiều những gốc hoa anh đào nằm rải rác trên đường. Nó đẹp một cách nhẹ nhàng chứ không phải kiểu rực rỡ choáng ngợp đâu. Dọc hai bên lối cầu thang đi lên này cũng có rất nhiều hoa anh đào đang nở. Từ trên này tụi mình có thể nhìn thấy những mái nhà cổ phía dưới cổ trấn nằm san sát nhau. Cái view này phải nói là nó rất đẹp, kiểu bình yên và cổ kính ấy. Nhưng mà công nhận trên cao nên gió thổi lạnh căm căm luôn. Tiến sâu vào bên trong, tụi mình tới được một công trình nằm ở điểm cao nhất của núi Sư Tử, có tên là Vạn Cổ Lầu. Tòa nhà này là một ngôi biệt thự gỗ 5 tầng, kiến trúc thì khá giống với Mộc Phủ, cung điện của gia tộc họ Mộc ngày xưa trị vì vùng Lệ Giang này. Nhưng mà đây là một công trình mới xây từ năm 1997 thôi, chứ không phải lâu đời gì đâu. Có một cái lạ là khi nhìn từ xa, tụi mình thấy tòa nhà này hơi nghiêng nghiêng á. Không biết là có chủ ý gì hay không nhỉ? Tòa tháp này có chiều cao là 33 mét. Con số này cũng không phải ngẫu nhiên đâu nha. Nó tượng trưng cho 330.000 cư dân sinh sống tại Lệ Giang xưa, mang ý nghĩa về sự đoàn kết và thịnh vượng. Bên cạnh đó, Vạn Cổ Lầu còn được trang trí với 9.999 họa tiết rồng được sơn màu và chạm khắc xung quanh. Cộng thêm một con rồng trên trần nhà nữa, tổng cộng là 10.000 con rồng, tượng trưng cho chữ vạn trong tiếng Trung, thể hiện ý nghĩa trường tồn vĩnh cửu. Khi mà đi dần vào bên trong tòa nhà, tụi mình mới thấy rõ được từng chi tiết hoa văn trên trụ mái. Chúng được chạm khắc rất tỉ mỉ và tinh xảo. Màu sắc cũng được phối rất hài hòa, tạo nên một vẻ đẹp vừa cổ kính vừa trang nhã. Bên trong tòa tháp thì không có gì quá đặc biệt. Tụi mình đi thẳng lên tầng 5 của tòa nhà để ngắm view toàn bộ cổ trấn từ nơi cao nhất của Lệ Giang. Khuôn viên của Vạn Cổ Lầu nhìn từ trên cao cũng dập bóng cây. Mọi thứ cảnh vật đều được sắp đặt rất hài hòa và đậm nét kiến trúc truyền thống. Từ đây mới thấy là cổ trấn Lệ Giang không hề nhỏ một chút nào nha. Đây chính là Mộc Phủ mà tụi mình có nhắc tới nè. Lần này thì tụi mình không tham quan Mộc Phủ vì thấy bản thân cổ trấn đã là một nơi đầy đủ văn hóa lịch sử rồi. Sau khi tham quan Vạn Cổ Lầu xong, tụi mình vòng ra đi dạo một vòng ngắm cảnh mùa xuân. Giữa những con đường đá rợp bóng cây, từng nhành hoa anh đào hồng chúm chím khoe sắc, tạo nên một bức tranh cũng khá là lãng mạn, làm xua đi phần nào vẻ ảm đạm của thời tiết ngày hôm nay.
Tụi mình phát hiện ra gốc cây cổ thụ này, mà chiếc phông nền đằng sau thì phải nói là quá đỉnh. Những tán hoa anh đào phủ kín cả khung hình, gió thổi qua là hoa lại đung đưa qua lại. Đứng giữa phông nền sống động này, thực sự là tụi mình đứng ngồi không yên luôn, cứ chạy loanh quanh ngắm nghía đủ các góc. Chỗ này có một cây hoa anh đào kép khẳng khiu nhưng cũng nặng trĩu bông. Giống hoa này là giống hoa anh đào chủ yếu của vùng Vân Nam này hay sao ấy, thế nên là tụi mình bắt gặp rất nhiều. Không chỉ có ở Lệ Giang không đâu, mà còn thấy ở cả Côn Minh, Đại Lý nữa. Khung hình này trông cứ như là chúng được vẽ lên bức tường trắng kia ấy nhỉ. Mọi người nếu có tham quan núi Sư Tử thì đừng quên tới khoảng sân ngay phía bên tay trái lối vào nhé. Đây là một điểm viewpoint rất thoáng và có thể ngắm toàn cảnh cổ trấn cũng như là khu vực thành phố gần đó. Để ý thì thấy ở quanh đây không hề có một tòa nhà cao tầng nào cả. Lệ Giang được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào tháng 12 năm 1997, thế nên là có những quy định rất nghiêm ngặt về chiều cao xây dựng nhằm bảo tồn các giá trị kiến trúc cổ kính của vùng. Hôm nay thì tụi mình ăn trưa ở một quán ăn ven đường trong cổ trấn. Nói thật là ở Vân Nam cũng cả tuần rồi mà giờ mới thử món bún qua cầu, đặc sản của Vân Nam mọi người ạ. Món ăn gồm một bát nước dùng nóng hổi, phục vụ kèm với rất nhiều các loại topping như là thịt gà, thịt lợn thái lát, trứng cút, rồi các loại rau nấm và tất nhiên là không thể thiếu bún rồi. Lúc này thì cô chủ quán đang giục tụi mình nhanh nhanh bỏ topping vào nước dùng khi còn nóng nè. Ăn thì thấy nước dùng thanh thanh, bùi bùi, cũng là một trải nghiệm khá là thú vị. Tụi mình còn gọi thêm một đĩa thịt xào nấm đông trùng và một đĩa thịt chiên xù nữa. Hai món này thì cũng khá là đưa cơm nha. Ăn trưa xong, tụi mình lại tiếp tục lang thang cổ trấn. Lần này thì không có đích đến cụ thể nào cả nữa. Giữa tháng 3, những con phố ở Lệ Giang ngập tràn trong sắc hoa lê, rồi hoa mơ, hoa anh đào. Bước đi chậm rãi trên phố, đôi khi dừng lại cạnh một gốc hoa nào đó. Du lịch nhiều khi cũng không cần điều gì quá cầu kỳ mọi người nhỉ. Nay có vẻ như thời tiết không được đẹp nên cổ trấn cũng không quá đông. Đi sâu vào những con ngõ, tụi mình bắt gặp một ngã ba có hai cây hoa đang nở rất đẹp. Một cây hoa đào và một cây hoa hải đường. Hoa đào thì ai cũng biết rồi nhỉ. Còn hoa hải đường thì tụi mình cũng lần đầu biết tới luôn á. Lúc ở đó thì tụi mình còn tưởng là hoa táo cơ, vì hình dáng cũng như là màu sắc trông khá là giống. Đến khi về search ra thì mới biết ở Trung Quốc người ta gọi đó là hoa hải đường. Công nhận là lượn lờ trong những con ngõ nhỏ, không những vắng người hơn mà lắm lúc còn gặp được nhiều thứ bất ngờ á. Đi ngang qua cửa hàng này trên phố, tụi mình bị thu hút bởi chú mèo chặn cửa này. Biểu cảm vô cùng nghiêm túc luôn. Bước vào bên trong cửa hàng là cả một thế giới đồ thủ công rất là xinh. Từ các loại đồ gốm, túi xách đến các loại đồ chơi đều rất có gu. Nhưng mà giá thì có hơi chát một chút xíu nha. Tụi mình xem giá xong thì chỉ biết ngậm ngùi lặng lẽ đi ra mà thôi. Tụi mình bắt gặp tiệm giấy gió này giữa một ngã tư mà không thể không dừng lại được. Mọi thứ được trang trí rất nhẹ nhàng và tinh tế. Mà từ giấy gió thôi đó nha, họ làm ra đủ các loại sản phẩm thủ công đẹp thiệt luôn á. Như là mấy chiếc lồng đèn hình quyển sách này nè, nhìn độc đáo ghê. Chị chủ tiệm này còn nuôi hai bé cún rất đỏm dáng nữa chứ. Lượn lờ chán chê rồi, tụi mình ghé vào một quán cà phê cũng khá xinh xắn trên đường trở về khách sạn. Không gian quán thì được trang trí bằng rất nhiều các loại hoa, khiến cho nó trở nên vô cùng lãng mạn. Ở Lệ Giang thì chắc chắn là không thiếu những quán cà phê xinh xắn đâu, nhưng mà để đi hết thì chắc phải ở nguyên cả tháng luôn mất.
Tụi mình ngồi nghỉ ngơi ở quán cũng khá lâu, trong lúc đó thì tìm quán ăn tối luôn nè. Tụi mình tìm trên app Meituan, app chuyên về review ẩm thực của Trung Quốc, một quán lẩu nấm được đánh giá 4.8 trên 5 điểm. Cũng nằm khá gần khách sạn tụi mình ở nữa. Quán có tên là Ngọc Thượng Phường. Tụi mình mua trước trên app luôn, combo lẩu nấm rừng ăn cùng gà đen và thịt lợn sấy, thêm một đĩa thịt nướng nữa. Tính ra là cũng rẻ hơn khi gọi trực tiếp tại quán. Nhân viên sau khi cho nấm vào nồi lẩu thì đưa cho tụi mình một chiếc đồng hồ và dặn là khi nào chuông báo hết 15 phút thì mới được ăn để không bị ngộ độc. Trong khi chờ thì họ nướng thịt cho tụi mình ăn. Thịt nướng ở đây rất mềm và ngon, không hề bị hôi tẹo nào nha. Topping của món lẩu thì vẫn đang nằm chờ đây nè. Cuối cùng thì chuông cũng reo rồi. Giờ thì mời mọi người cùng thưởng thức nhé. Tối hôm đó trời mưa to, mà không phải mưa thường đâu nha, mà là mưa đá và mưa tuyết mọi người ạ. Đang chuẩn bị đi tắm thì tụi mình nghe tiếng rơi lộp độp trên mái nhà nên mở cửa ra xem. Trời ơi, đá tuyết li ti rơi lã chã luôn nè, vi diệu thật đó. Cơn mưa tuyết rơi một lát rồi tạnh, làm tụi mình cứ tưởng là tuyết chỉ rơi một xíu thôi. Nhưng mà ai ngờ sáng hôm sau, khi tụi mình kéo rèm cửa ra thì trên những mái ngói khách sạn tuyết đã phủ trắng rồi. Tụi mình kiểu bị bất ngờ vô cùng luôn ấy. Tụi mình có nghe nói là ở khu vực phố cổ này hiếm khi có tuyết rơi nhiều và dày lắm. Tại cái địa hình lòng trào của cổ trấn làm nhiệt độ ở đây tương đối ấm áp, tuyết thường tan rất nhanh, khó mà đọng lại được. Nghe vậy tự dưng cũng thấy tụi mình khá là may mắn vì gặp được cái thời tiết hiếm hoi đến vậy. Nhưng cũng phải suy ngẫm một chút vì thời tiết năm nay thực sự thất thường đến kỳ lạ. Trời thì vẫn còn mưa nhưng chỉ lất phất thôi, thế nên tụi mình ăn sáng rồi di chuyển tới địa điểm của ngày hôm nay luôn. Hôm nay thì tụi mình sẽ ghé thăm cổ trấn Thúc Hà trước nè, xong rồi mới tới cổ trấn Bạch Sa. Hai cổ trấn này thì nằm không xa cổ trấn Lệ Giang đâu, mọi người cứ gọi đi đi là tiện nhất nha. Trận tuyết đêm qua cũng phủ trắng cả cổ trấn Thúc Hà luôn á. Mây mù thì che kín hết tầm nhìn xung quanh, nhưng mà tụi mình vẫn thấy được một góc chân núi với cây cối phủ tuyết trắng xóa. Khi mà đi tới giữa cổ trấn, tụi mình thấy một cây hoa lê đại thụ đứng bên mặt hồ. Mấy cái tán cây của nó không có lá luôn, mà chỉ toàn là hoa trắng xóa thôi. Nó rủ xuống nền mấy ngôi nhà cổ xung quanh, nhìn cứ như là cành liễu vậy á. Cây hoa lê này phải cao tới 3 tầng nhà lận đó, cao ngang ngửa mấy cái mái nhà kế bên luôn. Tuy nhiên thì chính vì cây hoa lê này quá nổi bật, thế nên người ta kéo đến đây rất đông. Tụi mình chờ mãi mới chụp được vài tấm hình rồi cũng rời đi tiếp luôn. So với phố cổ Lệ Giang thì tụi mình thấy cổ trấn Thúc Hà có gì đó nhẹ nhàng và chân thực hơn. Đi dạo trên mấy con phố nhỏ, tuy có hơi lộn xộn hơn Lệ Giang một xíu, nhưng mà cũng bắt gặp rất nhiều góc xinh xắn luôn á. Mấy nhành hoa anh đào kép vốn đã trĩu hoa rồi, hôm nay trông còn trĩu hơn nữa bởi tuyết bám trên từng chùm hoa. Màu hồng của hoa hôm nay cũng nổi bật hơn hẳn nhờ nền tuyết trắng. Trong cổ trấn này tụi mình thấy có dịch vụ cưỡi ngựa đi dạo nữa. Cũng là một cách hay để trải nghiệm cổ trấn, nhưng mà có thể là sẽ hơi mùi xíu nha. Cổ trấn Thúc Hà thì vốn là một phố cổ khá nhỏ nhắn thôi, nhưng mà đã được mở rộng ra khá nhiều những năm gần đây. Đây cũng là một trong những cổ trấn ghi dấu ấn định cư sớm nhất của người nạp Tây ở khu vực Lệ Giang. Cổ trấn này cùng với cổ trấn Bạch Sa cũng đã được công nhận là một phần của di sản thế giới, cổ trấn Lệ Giang vào cùng năm 1997 đó. Lại thêm một hàng hoa anh đào kép rủ cành nữa này. Chúng nằm trước cửa một quán cà phê cũng khá xinh mà nay không thấy mở cửa. Ui, bạn gì ơi, lại đây cho sờ một cái nào. Tuyết bắt đầu tan dần, lúc này là lúc thấy sợ tuyết nhất nè. Mọi thứ bắt đầu trở nên ướt át và lấm lem hơn á. Ở Thúc Hà cũng có rất nhiều những con kênh nước trong vắt chảy giữa phố. Những con ngõ ở đây cũng đầy nghệ thuật. Tụi mình vừa đi dạo vừa hướng tới một quán cà phê khá đặc biệt. Quán cà phê này nằm ở tầng 3 của một tòa nhà, lối lên phải đi qua khuôn viên của một khách sạn.
Và điểm đặc biệt khiến tụi mình nhất định phải tìm tới quán cà phê này chính là đây. Chiếc sân thượng trên những mái nhà lợp ngói cổ kính cùng với chiếc view có 102 bao quát toàn bộ cổ trấn và núi tuyết xung quanh. Đứng nhìn những mái nhà cổ phủ tuyết, cảm xúc của tụi mình lúc này khá lẫn lộn. Vừa vui vì gặp tuyết mùa đông giữa mùa hoa, mà cũng hơi tiếc tiếc vì mây mù đã che phủ toàn bộ những đỉnh núi tuyết xung quanh. Bình thường thì từ đây có thể ngắm nhìn ánh mặt trời bình minh hoặc hoàng hôn chiếu vàng những đỉnh núi cơ. Nhưng mà thôi, chờ cho gì thì ngắm nấy cũng được ha mọi người. Bên ngoài này cũng có không gian để ngồi uống cà phê nữa, nhưng nay tuyết tan nên bàn ghế ướt nhẹp mất rồi. Ngồi xuống thì không biết lấy đồ đâu ra mà thay. Mà ở cạnh sân thượng này còn có một cây hoa anh đào to oạch luôn. Hoa nở hồng cả cây, một vài nhành hoa vẫn còn tuyết bám chưa có tan. Màu sắc của nó như bừng sáng cả khung cảnh xung quanh, chỉ toàn màu xám của ngói và màu trắng của tuyết. Khung cảnh này sao mà nó đẹp quá đi. Một lát sau thì tuyết lại bắt đầu rơi, những bông tuyết lại nhẹ nhẹ bay trong gió. Tụi mình gọi nước rồi ngồi ngắm khung cảnh thần tiên này thêm một chút, rồi lại tiếp tục di chuyển tới cổ trấn cuối cùng, cổ trấn Bạch Sa. Theo đúng kế hoạch thì điểm đến tiếp theo sẽ là cổ trấn Bạch Sa. Nhưng không hiểu duyên phận xô đẩy thế nào, tụi mình lại lờ mờ trông thấy bên ngoài cửa kính ô tô mấy hàng hoa anh đào trong công viên trên đường đi. Thế là lại nhờ chú tài xế dừng xe luôn để ghé vào. Ban đầu tụi mình cứ tưởng đây là công viên Hắc Long Đàm mà mọi người hay lui tới, nhưng tra bản đồ ra thì lại không phải. Công viên này có tên là Thanh Khê. Đi dọc rìa ngoài công viên, hai bên đường còn rực rỡ hai hàng cây hoa vàng nữa. Không biết đây là cây gì nhỉ? Hoa của nó nở thành từng chùm dài, rủ xuống như chùm tua rua ấy, vàng rực cả một góc trời. Nhìn thế này cứ tưởng phía xa là núi Phú Sĩ không đó. Nhưng mà đó lại là ngọn núi Kim Hồng nằm trong khuôn viên công viên Hắc Long Đàm cách đó không xa. Lượn lờ thêm một đoạn, tụi mình thấy có rất nhiều những hàng hoa lê và hoa mận trắng tinh trồng ven một hồ nước trong công viên. Câu nói mùa xuân trăm hoa đua nở thực sự rất chuẩn với Lệ Giang luôn nha. Đi tới đâu cũng thấy đủ các loài hoa khoe sắc. Dưới thảm cỏ cũng chi chít những bông hoa cỏ ba lá trắng nhỏ xinh. Chỉ là một chiếc công viên ngẫu nhiên gặp trên đường thôi cũng khiến cho tụi mình tiêu tốn cả buổi chiều rồi. Không gian xung quanh thì ngập tràn hoa, không khí buổi chiều thì hơi se lạnh, lại thêm chút mưa bay bay nữa. Thi thoảng lại có vài người dân dắt chó đi dạo, vẫn đúng là sự nhẹ nhàng và bình yên mà tụi mình yêu thích. Mùa này cũng là mùa của hoa mộc lan nữa. Đi dạo một vòng quanh hồ nước, thi thoảng lại thấy vài cây hoa mộc lan hồng giữa những tán hoa lê hoa mận trắng. Nhưng chúng cũng đã rụng bớt nhiều rồi, cánh hoa rơi phủ đầy thảm cỏ. Trong một góc khuất của công viên là mấy hàng hoa hải đường nở kín cành. Cành hoa ở đây đều hướng thẳng lên trời rồi tỏa ra xung quanh. Trên một cây mà có chỗ màu hồng lúc đậm lúc nhạt, nổi bật giữa rừng cây xanh mát của công viên. Không nghĩ là tụi mình lại nán lại công viên Thanh Khê này lâu đến như thế. Lúc nhìn đồng hồ thì cũng đã tối luôn rồi, đành hẹn cổ trấn Bạch Sa qua sáng ngày mai vậy. Tụi mình gọi xe quay trở lại chợ Trung Nghĩa ở cổ trấn Lệ Giang để ăn tối. Vẫn là những gian hàng đó thôi, nhưng cảm giác ngày nào khu phố ẩm thực này cũng tấp nập người qua lại vậy. Tụi mình nhớ hôm đó có lòng vòng vào trong chợ để mua nấm khô về làm quà, thì tình cờ đi ngang qua một sạp bán dâu tây và Việt quất tươi, vừa ngon lại vừa rẻ. Quả nào quả nấy to đùng chất lượng, ăn ngọt và thơm lắm luôn. Tụi mình nhớ dâu tây chỉ có 20 tệ, còn Việt quất thì 60 tệ cho nửa cân thôi. Quá là rẻ so với chất lượng. Rất high recommend cho mọi người nha. Vậy là hôm nay sẽ là ngày cuối cùng tụi mình ở Lệ Giang rồi. Phải tranh thủ dậy thật sớm để di chuyển sang cổ trấn Bạch Sa, khám phá cho được nhiều nhất có thể. Vì buổi trưa nay tụi mình đã đặt vé xe limousine đi đại lý rồi. Cổ trấn Bạch Sa thì nằm ngay dưới chân núi Tuyết Ngọc Long, nên tụi mình đã rất mong chờ được ngắm những góc ảnh của núi tuyết ở đằng xa. Nhưng mà thần tuyết vẫn yêu quý tụi mình quá hay sao ấy, thế nên là trời mù tịt, xung quanh chỉ toàn một màu trắng đục mà thôi. Lúc này cổ trấn còn chưa tỉnh ngủ hẳn,
Các cửa hàng vẫn đóng cửa im lìm nên cũng chẳng có bóng dáng du khách nào ngoài tụi mình cả. Theo kinh nghiệm của tụi mình á, thì nếu chỉ có một ngày để tham quan cả Thúc Hà và Bạch Sa thì mọi người nên đi Bạch Sa vào buổi sáng và Thúc Hà vào buổi chiều nhé. Như vậy thì sẽ trái ngược với giờ tour của hầu hết các công ty du lịch và không sợ bị đông người đâu nha. Cổ trấn Bạch Sa thì khá nhỏ nhắn, chỉ có 2 trục đường chính nằm vuông góc nhau, chạy thẳng từ cổng vào nên cũng không mất quá nhiều thời gian để đi hết đâu. Tuy nhiên là dọc hai bên đường lại tập trung rất nhiều những ngôi nhà hay là cửa hàng được trang trí rất có gu, mà còn phải nói là khá bắt chen nữa. Có lẽ vì thế mà khi tới đây, tụi mình gặp được nhiều bạn trẻ hơn là 2 cổ trấn còn lại. Có những góc phố, những ngôi nhà gỗ thực sự rất xinh, như là góc phố này chẳng hạn. Hay góc cà phê Tarot này nữa. Cảm giác như ở Bạch Sa có sự hòa quyện của thanh xuân đầy nhiệt huyết, len lỏi giữa không gian quá khứ hoài cổ ấy. Đây là một góc check-in khá là dễ thương trong cổ trấn Bạch Sa này mọi người. Một điểm đặc biệt ở Bạch Sa là có một góc tập trung rất nhiều những quán cà phê hoa xinh xắn. Mấy bạn nữ mà đi qua đây thì chắc chắn là sẽ không kìm được lòng đâu, vì hoa nhiều và đẹp lắm. Không mua một bó mang về là thấy tiếc hùi hụi liền à. Lúc tụi mình cũng đã dạo phố cổ được khá khá rồi thì cũng là lúc du khách bắt đầu đổ về đông hơn. Mà trùng hợp làm sao, tuyết lại bắt đầu rơi. Xíu nữa là lên đường đi Đại Lý rồi mà tuyết vẫn cứ quyến luyến không chịu rời tụi mình luôn. Tuyết hôm nay kèm với nước mưa rơi nặng hạt cũng khiến cho những khung cảnh vốn bình thường bỗng trở nên thơ mộng hơn rất nhiều. Mọi người xem, sân nhà này trồng sen đá đỉnh chưa nè. Tranh thủ tránh mưa, tụi mình ghé vào một cửa hàng khá là hay ho. Ở đây người ta bán mô hình mấy con robot với thân làm từ đá hoặc gỗ, rồi gắn mắt mũi tay chân bằng đủ loại kim loại như là bánh răng, ốc vít, cúc, linh tinh hầm bà lằng, nhưng thành phẩm thì cực kỳ cute và hút mắt nha. Đây là một chiếc khuyên tai làm từ đá, xinh đáo để luôn. Tụi mình hoàn thành chuyến thăm cổ trấn Bạch Sa trong buổi sáng, rồi di chuyển về lại cổng Bắc cổ trấn Lệ Giang để đón xe đi Đại Lý. Trong lúc chờ xe, tụi mình lại tranh thủ lượn được thêm một vòng nữa. Hôm nay lạ thật, Lệ Giang vắng tanh luôn. Có những chỗ hôm trước chen chúc đông nghịt mà hôm nay lại chẳng có ai. Chắc là biết tụi mình sắp rời đi nên ưu ái cho tụi mình hơn hay sao ta? Mấy ngày khám phá Lệ Giang, tụi mình cũng hiểu được phần nào lý do khiến cho nó trở nên nổi tiếng đến vậy. Nếu tạm bỏ qua sự đông đúc thì đây vẫn là một nơi lưu giữ quá khứ và đậm đà bản sắc, nhẹ nhàng và đầy bình yên. Đã đến lúc tụi mình tạm dừng vlog lần này rồi. Mong rằng mọi người đã có được khoảng thời gian tuyệt vời cùng tụi mình tại Lệ Giang. Nếu yêu thích, hãy dành tặng tụi mình một like, một subscribe và chia sẻ vlog này nhé. Cảm ơn rất nhiều và hẹn gặp lại mọi người ở vlog Đại Lý.